Người phụ nữ khổ sở chờ đợi 3 năm, cuối cùng cũng gả được cho người mà cả thôn đều khen là thật thà bổn phận. Nhưng sau khi kết hôn ngày thứ 3, người chồng đã đón chị dâu quá và đứa trẻ không rõ lai lịch về nhà. Cô ấy tưởng chồng là người trọng tình trọng nghĩa, nên liều mạng làm việc hầu hạ cả gia đình. Ngay cả bát mì cuối cùng cũng nhường cho chồng. Nhưng không ngờ bát mì đó lại bị chồng bưng thẳng vào phòng chị dâu quá. Còn cô ấy sốt cao suốt 3 ngày, nằm gục trên nền đất cạnh bếp lò mà ra đi. Lúc mất, bên cạnh đến một con chó cũng không có. Mỉa mai hơn chính là đứa trẻ mà cô ấy coi như cháu ruột để yêu thương lại chẳng có nét nào giống người nhà họ Trần, mà lại giống y đúc Vương Đồ Hộ. Ở phía đông làng Như Đúc từ một khuôn ra, mở mắt ra, người phụ nữ nhận ra mình đã trọng sinh về 3 ngày trước khi kết hôn. Nói gì thì nói, anh cả tôi đã mất rồi. Chị dâu một thân một mình dẫn theo con, tôi không thể nào bỏ mặc được. Chuyện của tôi và Tô Hà có thể đợi thêm chút nữa không? Kiến Quân à, con đúng là một đứa trẻ ngoan, có trách nhiệm. Tô Hà cũng là người hiểu chuyện. Đợi thêm chút nữa cũng không sao, người nhà mình không thúc giục con đâu. Tô Minh Đường ngồi bên cạnh không lên tiếng, coi như ngầm đồng ý. Chị dâu quá, anh cả mất sớm cha con. Vì một người phụ nữ không danh phận mà chỉ hoãn hôn kỳ đã định, để cả thôn xem trò cười của nhà họ Tô. Vậy mà cả nhà vẫn còn khen hắn trọng tình trọng nghĩa. Tô Hà thức dậy đi về phía gian chính. 3 người trong nhà đồng thời quay đầu lại. Con gái, con tỉnh rồi à? Tô Hà, Kiến Quân vừa bàn bạc với thầy U con. Bên phía chị dâu cậu ấy thực sự không thể thiếu người. Chuyện kết hôn tạm rời lại sau. Không cần phải đợi nữa, hủy hôn đi. Gian chính im phăng phắc như tờ. Tô Minh Đường và Vương Tú Phấn sững sờ tại chỗ. Còn vẻ mặt khổ sở của Trần Kiến Quân đông cứng lại trong chốc lát. Có một chút cảm xúc cực kỳ nhỏ bé lọt ra từ kẽ hở đó. Chỉ cần Tô Hà đồng ý trì hoãn, lỗi lầm sẽ thuộc về nhà họ Tô. Mình còn có thể giữ được cái danh tiếng hữu tình hữu nghĩa. Hủy hôn đúng là trùng ý hắn. Tiết kiệm được xính lễ, lại còn có thể lập tức đón Tiểu Lan về. Cái danh không hiểu chuyện, tội danh không màng đại cục đổ ập xuống đầu Tô Hà. Trần Kiến Quân kìm nén khóe môi đang nhếch lên, cố gắng nặn ra 3 phần kinh ngạc, 7 phần đau lòng. Tô Hà, em đang nói cái gì vậy? Tính mạng con người là trên hết, sao em có thể không hiểu chuyện như thế? Con gái, chuyện đại sự hôn nhân sao có thể để con làm loạn? Kiến Quân là người lo cho gia đình, đợi vài tháng cũng có mất miếng thịt nào đâu. Cái con nhỏ này bị ma xui quỷ khiến gì thế? Điều kiện của Kiến Quân tốt thế kia, con còn muốn tìm ở đâu nữa? Điều kiện tốt sao? Anh cả hắn mất chưa đầy nửa năm, mà nửa đêm hắn đã lẻn vào phòng chị dâu quá rồi. Thế này mà gọi là lo cho gia đình sao? Lời này vừa thốt ra, chút đắc ý trên mặt Trần Kiến Quân lập tức bị đập cho tan tành. Cô nói bậy bạ gì đó? Trần Mẫu đang nghe lén ngoài sân lao thẳng vào gian chính. Ôi trời ơi, Kiến Quân nhà chúng tôi có lòng tốt đến thương lượng. Nhà họ Tô các người định ép chết người ta sao? Cả làng vào mà xem này. Hàng xóm láng giềng đang bưng bát cơm vây lại xem náo nhiệt. Chẳng mấy chốc ngoài cổng viện đã vây kín một vòng. Trần Mẫu ngồi bệt xuống đất. Con nhỏ Tô Hà này lằng loàn chắc nết, không muốn gả nữa còn vừa ăn cướp vừa la làng. Hắt nước bẩn lên đầu Kiến Quân nhà chúng tôi à? Dân làng bắt đầu chỉ trỏ. Con nhỏ nhà họ Tô này tâm cao khí ngạo, 8 phần là nhắm trúng anh thanh niên trí thức từ thành phố về rồi. Kiến Quân là người tốt biết bao, tiếc là lại gặp phải hạng người này. Hủy hôn thì danh tiếng thối hoắc ra rồi, sau này ai thèm lấy? Vương Tú Phấn cuồng đến toát mồ hôi, đi kéo Trần Mẫu. Bà thông gia, bà mau đứng lên đi. Có gì thì từ từ nói. Tô Hà nó còn nhỏ chưa hiểu chuyện. Ai là thông gia với bà? Hôm nay không nói cho rõ ràng, tôi sẽ mất ở nhà họ Tô các người. Tô Hà, mày quỳ xuống nhận lỗi cho tao. Mọi người đều cho rằng Tô Hà là kẻ tham phú phụ bần, là kẻ gây rối vô lý. Còn Trần Kiến Quân đứng bên cạnh cúi đầu, vẻ mặt đáng thương như thể bị bắt nạt. Đây chính là chiêu trò hắn giỏi nhất, luôn giả làm kẻ yếu, luôn để người khác xông pha trận mạc thay mình. Tô Hà đi đến trước mặt Trần Mẫu. Thím nói tôi lăng loàn chắc nết. Vậy thím đi mà hỏi con trai thím ấy, ngày 17 tháng trước, tức là vào 10 giờ dưới đêm hôm đại cát đó, hắn xách 2 cân bánh máng, đã đi đâu? Tiếng gào khóc của Trần Mẫu đột ngột dừng lại. Trần Kiến Quân bỗng ngẩng đầu lên. Ngày 17 đại cát, đêm đó mang bánh máng đi không ai nhìn thấy mà. Sao cô ta lại biết rõ thế? Trần Kiến Quân, anh ở trong phòng của chị dâu quá Tần Tiểu Lan, đợi đến tận 2 giờ sáng mới đi ra. Trong phòng đến một ngọn đèn dầu cũng không thắp, trai đơn gái chiếc, tối lửa tắt đèn. Đây chính là cái gọi là chăm sóc người thân mà anh nói sao? Xung quanh im phăng phắc,
Ánh mắt của mọi người đông loạt đổ dồn vào Trần Kiến Quân. 2 giờ sáng, đó là lúc nửa đêm canh 3 mà. Em chồng chị dâu không biết lánh mặt sao, lại còn tắt đèn nữa. Hôm kia thấy Tiểu Lan thay bộ đồ hoa mới, cô ta lấy đâu ra tiền và phiếu thế? Chiều gió lập tức đảo ngược, mặt Trần Kiến Quân trắng bệch, môi run bần bật, nửa ngày không thốt ra được một chữ. Trần Mẫu thấy tình hình không ổn, thẹn quá hóa giận, từ dưới đất bò dậy vờ lấy cái chổi rách. Đồ con đĩ nhỏ, toàn nói lời thối tha. Hôm nay tao phải xử lý cái miệng mày. Một bóng đen nhỏ gầy từ trong nhà củi lao ra, giơ một cây cuốc rỉ sét, chắn chắc trước mặt Tô Hà. Mụ già kia, bà dám động vào một ngón tay của chị tôi. Hôm nay tôi sẽ liều mạng tác động vật lý với bà. Xử lý người rồi, nhà họ Tô định xử lý người rồi. Kiến Quân, anh là đồ chết trôi à? Nhìn mẹ mình bị bắt nạt mà không hề răng nửa lời. Trần Kiến Quân nuốt nước bọt, gượng ép bước lên phía trước. Tiểu Hổ, bỏ cuốc xuống đi. Có gì thì từ từ nói. Biến đi cái đầu chết tiệt. Tô Tiểu Hổ vung mạnh một cái, cán cuốc đập thẳng vào mu bàn tay Trần Kiến Quân. Kiếp trước Trần Kiến Quân lừa Tô Tiểu Hổ đi trộm lương thực tập thể của thôn. Sau khi bị bắt, Trần Kiến Quân chối bỏ sạch trơn. Tô Tiểu Hổ phải gánh lấy tiếng xấu, cuối cùng bị người ta đánh gãy chân trong một vụ ẩu đả trên phố. Tô Hà đưa tay ra, đặt lên mái tóc rối bù của em trai. Tiểu Hổ, bỏ xuống đi. Tô Tiểu Hổ miễn cưỡng buông tay, cây cuốc rơi xuống đất. Trần Kiến Quân, lời tôi đã nói rõ rồi. Xính lễ, tín vật định tình. Sáng mai tôi sẽ bảo Tiểu Hổ mang đến trụ sở đại đội, hủy hôn sạch sành xanh trước mặt bí thư và cả thôn. Sạch sẽ hoàn toàn. Bây giờ mời anh dắt mẹ anh cút khỏi nhà tôi. Trần Kiến Quân ra đầu tê dại. Mọi chuyện hoàn toàn nằm ngoài tầm kiểm soát. Bản tính hay ho mà hắn vạch ra đều hỏng bét. Thậm chí còn phải gánh cái danh thối tha là bò lên giường chị dâu quá. Hắn lôi Trần Mẫu chạy trốn chối chết. Dân làng xem náo nhiệt thấy không còn gì để xem, cũng bàn tán xôn xao rồi tản đi. Vương Tú Phấn kéo Tô Minh Đường vào phòng, sốt ruột cuống cuồng, bàn bạc cách cứu vãn cuộc hôn nhân này. Chị làm tốt lắm. Cái gã đó nhìn là biết không có ý tốt rồi. Sau này em nuôi chị. Tô Hà không đáp lời. Ánh mắt cô vượt qua vai Tiểu Hổ, quét qua góc tường gian đông. Tô Mai đang trốn ở đó. À, ta bình thường trong thôn rất thích giả vờ vô tội, kiếp trước lại lén lút gian díu với Trần Kiến Quân. Tô Hà buông tay, đi về phía góc tường đó. Lúc này Tô Mai đang thu mình thành một đống, bịt chặt miệng mình. Trốn cái gì thế? Em dậy đi vệ sinh đi ngang qua thôi. Nửa đêm đi vệ sinh mà còn phải mặc bộ đồ mới vừa may 2 ngày trước sao? Chỗ đường chỉ khâu trên cổ áo cô dính là mùi thuốc lá rẻ tiền đại tiền hôi của Trần Kiến Quân đó. Đi vệ sinh mà cũng ám được mùi thuốc lá sao? Em không có. Chị nói bậy bạ gì đó. Tô Mai, cô thật sự coi Trần Kiến Quân là miếng mồi ngon sao? Giọng điệu cô đầy vẻ chế giễu. Trước đó hắn vừa có thể lẹn vào chăn của chị dâu quá vừa mới mất chồng, thì sau đó cũng có thể coi cô là trò tiêu khiển không danh phận. Cô tưởng cô là cái thá gì trong lòng hắn sao? Chị đừng có ngậm máu phun người. Anh Kiến Quân không phải hạng người đó. Có phải hạng người đó hay không? Tối nay cả làng đều nghe thấy cả rồi. Nếu cô còn muốn giữ lấy cái mặt này thì ngậm miệng lại cho chặt vào. Thu lại mấy cái tâm tư ám muội trong đầu cô đi. Nếu không sáng mai cả làng sẽ biết chuyện cô và Trần Kiến Quân lén lút nước mắt đưa tình thối nát kia đấy. Đến lúc đó để xem bác cả đánh gãy chân cô thế nào. Tô Mai sợ đến mức run rẩy, cuống cuồng bò về gian đông. Kiếp trước gia đình tôi bị những người họ hàng hèn hạ này và đám khốn nạn nhà họ Trần hút cạn máu thịt. Kiếp này bất kể là ai dám thò tay ra tôi sẽ chặt tay đó. Việc đầu tiên người phụ nữ làm sau khi trọng sinh chính là đá phăng cuộc hôn nhân kiếp trước. Chuyện hủy hôn cứ như mọc thêm cành. Đám đàn bà trong thôn tụ tập bàn tán đến mức sắc xách cả môi. Tô Minh Đường rít thuốc lào sòng sọc. Vương Tú Phấn ngồi bệt ở ngưỡng cửa, vừa lau nước mắt vừa đấm đùi. Hôn sự đáng tốt đẹp lại bị phá hỏng thế này. Con nhỏ này gan cũng to thật. Chuyện của Kiến Quân là thật, nhưng giờ con làm ầm lên thế này, danh tiếng mất sạch rồi. Nửa đời còn lại biết trông cậy vào ai. Danh tiếng không ăn thay cơm được. Sớm dứt khỏi cái vũng bùn Trần Kiến Quân đó còn tốt hơn là ôm một bụng uất ức mà sống khổ sở. Tô Hà không quan tâm đến vẻ mặt ngỡ ngàng của mẹ, bưng chậu quần áo đầy ắp và một túi bột mì, bước ra khỏi cổng viện. Trên đường đi đến con sông nhỏ của thôn,
không tránh khỏi gặp mấy mụ đàn bà thích đưa chuyện. Con Hà đấy à? Đi giặt đồ hả con? Thím ạ, nghe nói con thật sự hủy hôn với nhà họ Trần rồi à? Ôi chao, con chắc ở nhà khóc mù mắt rồi nhỉ? Thím chịu à? Thím có rảnh rỗi lo cho tôi khóc mù mắt hay không? Thì chi bằng về mà quản cho tốt cô con dâu của thím đi. 2 hôm trước tôi còn thấy chị ta đứng sau đống rơm nói chuyện với Lưu Ma Tử làng bên đấy. Cái mặt cười hớn hở thế kia, ai không biết lại tưởng đó là con trai thím đấy. Lời này vừa nói ra, mấy mụ đàn bà đang xem náo nhiệt xung quanh lập tức hít một hơi lạnh. Ánh mắt đều đổ dồn về phía thím Triệu. Con nhỏ này mày nói bậy bạ gì đó? Là nói bậy hay là thật? Thím về nhà tự mà xem lại đi. Tôi phải đi giặt đồ đây. Tô Hà đi qua hàng rào cỏ mọc tùm. Bước chân bỗng dừng lại. Cả làng đều tránh xa khu vực này. Chỉ vì trong sân này có một sát tinh Tô Thần Uyên. Là anh họ Sa đã ngoài ngũ phục của Tô Hà. Tính tình lập dị thâm trầm. Quan trọng nhất là chân phải anh bị thọt. Ai mà nhìn anh thêm một cái đều sẽ bị khí thế đáng sợ của anh làm cho bùn rùn chân tay. Ở giữa sân, một người đàn ông cao lớn đang cởi chân bồ củi. Tô Hà nín thở. Viền mắt bỗng thấy cay cay. Kiếp trước tôi bị cả làng cười nhạo, bị nhà họ Trần bắt nạt. Giữa đêm đông giá rét đòi đến mức đau dạ dày sắp mất. Chính là người đàn ông bị cả làng hắt hủi này đã lặng lẽ bưng một bát mì nóng hổi đưa cho tôi qua bức tường phía sau. Sau đó, đám họ hàng cực phẩm và Trần Kiến Quân lấy bát mì đó làm cớ, tung tin đồn nhảm khắp nơi, nói trong nhà có chuyện mờ ám, anh bị cả làng chỉ trỏ vào xương sống. Nhưng anh chẳng giải thích gì cả, chỉ im lặng gánh chịu mọi sự hắt hủi, hoàn toàn cam chịu một mình. Quan trọng hơn chính là người đàn ông bị dán nhãn tàn phế nghèo kiết sắc này sau này bỗng chốc thay đổi, khoác lên mình bộ quân phục chỉnh tề, trở thành một nhân vật lớn trong quân đội với quân hàm tướng quân rực rỡ. Tô Hà đầu óc xoay chuyển cực nhanh, đang tính toán xem nên bắt chuyện với sát tinh này thế nào. Câu đầu tiên, người đàn ông đứng dậy nhìn đủ chưa? Con Tô Hà đó lấy luồng khí thế hung hãn đó mà bước vào. Cô đến đây làm gì? Cút ra ngoài. Cô lắc lắc túi bột mì trong tay rồi đặt xuống đất. Thời đại này bột mì còn quý hơn cả thịt. Đa số các gia đình trong thôn tích góp cả năm, cũng chỉ đến Tết mới dám lấy ra ăn. Mang đi đi, tôi không cần đồ của cô. Tô Thần Uyên, tôi biết anh có bản lĩnh lớn. Cưới tôi đi, số bột mì này coi như tiền cơm. Sau này anh kiếm tiền tôi quản gia. Tô Thần Uyên cả người cứng đờ, tay cầm dụng cụ cơ bắp trên cánh tay đó gồng lên như những thanh sắt. Anh há miệng rồi lại khép lại, im lặng rất lâu mới mở lời. Ai nói với cô là tôi có bản lĩnh lớn? Câu này là đang dò xét. Anh đang thăm dò, muốn biết rốt cuộc tôi đã nắm được bao nhiêu chuyện không nên biết. Không cần ai nói cả, cái thế bồ củi của anh, eo và bụng có thắt phát lực dứt khoát. Hạng nông dân cày ruộng sao luyện ra được. Chân phải anh bị thọt, nhưng bộ hạ của anh còn vững chãi hơn bất kỳ thanh niên trai trắng nào trong thôn này. Anh không phải người phế bỏ, anh chỉ là không muốn cho người ta biết anh không phế mà thôi. Đồng tử của Tô Thần Uyên có rút mạnh một cái, chằm chằm nhìn Tô Hà. Con gái con lứa như cô thì hiểu cái gì? Tôi hiểu hay không không quan trọng, quan trọng là lời tôi đã để lại đây rồi. Anh thấy thiệt thì cứ coi như tôi tự vắt xác đến bám lấy anh. Nhưng cuộc hôn nhân này tôi đã đề cập rồi, anh tự mình suy nghĩ đi. Bầu không khí căng như dây đàn. Ngoài cổng viện bỗng vang lên một giọng nói. Ô, chị Hà à, cho dù chị bị anh Kiến Quân đá thì cũng không thể tự đọa lạc mà đi tìm một tên thọt ăn mày chứ. Tô Mai uốn éo đi vào cánh cổng gỗ nát, bịt mũi làm ra vẻ chê bai, nhưng mắt lại cứ liếc về phía mặt Tô Hà, đầy vẻ khoái chí khi thấy cô bêu xấu. Cả làng đều biết chị hủy hôn rồi. Sáng sớm đã chạy vào sân của một gã đàn ông độc thân, lại còn mang theo cả bột mì nữa. Mọi người nhìn thấy cả rồi đấy nhé, tôi không có bịa chuyện đâu. Chị Hà à, cái danh tiếng này của chị chắc đến mấy gã nghèo kiết xác sau nổi cũng chê rồi nhỉ. Tô Hà xoay người tát một bạt tai. Cô dám đánh tôi? Đồ rác rưởi mà tôi vứt đi, cô coi như bảo bối thì mau mà nhặt lấy. Nhưng dám chạy đến trước mặt người đàn ông của tôi mà sủa thì tôi sẽ xử lý cái miệng cô. Tô Mai sững sờ một lát, sau đó ôm mặt vừa khóc vừa chạy ra ngoài. Mẹ ơi, chị ta đánh con, chị ta đánh con. Tô Hà, mày phát điên rồi à? Dựa vào cái gì mà dám ra tay đánh con gái tao? Mày đợi đấy, tao đi tìm bố mày không quản tao sẽ đi tìm đại đội. Bác dâu à, bác tốt nhất nên quản cho chặt cái miệng của Tô Mai. Tối qua, mùi thuốc lá trên cổ áo hắn ta từ đâu mà có? Có cần tôi hỏi cho rõ ràng trước mặt cả làng không? Lưu Thúy Hoa biến sắc.
liền kéo lấy Tô Mai còn đang gào khóc chạy mất hút. Trong sân yên tĩnh trở lại. Người đàn ông của cô, ngực Tô Hà bỗng thắt lại một cái. Cô nhớ lại bóng lưng của người đàn ông này ở kiếp trước, sống mũi cay xe, nhưng cô cố kìm nén lại. Bột mì nhà tôi để ở đây rồi. Anh không ăn cũng được. Ngày mai tôi lại đến. Tôi đi giặt đồ trước, nếu anh nghĩ kỹ rồi. Sáng kia tôi sẽ bảo em trai tôi ra đại đội. Nói với bí thư một tiếng. Cô sẽ hối hận. Hối hận hay không tôi tự gánh lấy. Cô bưng chậu gỗ đi dọc theo bờ ruộng hướng về phía bờ sông. Gió lạnh lùa vào cổ áo. Cả người trái lại tỉnh táo hơn nhiều. Chuyện hủy hôn đã làm xôn xao cả vùng. Tô Mai và Lưu Thúy Hoa hôm nay bị đánh. Vậy chắc chắn sẽ thêm mắm dặm muối mà mách lèo. Bác cả Tô Đức Tài là kẻ chuyên bắt nạt kẻ yếu, nhưng chịu thiệt thòi thì không đời nào chịu để yên. Thầy U bên kia vừa mới tiêu hóa xong chuyện hủy hôn, quay đầu lại nghe tin tôi chạy đến sân của sát tinh cả làng sợ để cầu thân. 8 phần là sẽ tức điên lên. Tối nay ở nhà cũ họ Tô chắc chắn sẽ có một trận chiến ác liệt. Mọi người có tin không, một người phụ nữ thập niên 80 lại mang bột mì đi tìm sát tinh cả làng để cầu thân. Mà cô vừa bước chân vào cổng nhà, đã nghe thấy trong gian chính vang lên giọng nói chói lót của bác dâu. Chú hai, chú tự nhìn đi. Con cái chú, ban ngày ban mặt chạy vào sân của một gã đàn ông độc thân, còn mang theo 5 cân bột mì, làm mất mặt cả nhà họ Tô chúng ta. Con may nhà tôi có lòng tốt lên ngăn cản nó, lại bị nó vung tay tát cho thành ra thế này đây. Tô Đức Tài ngồi sau chiếc bàn bát tiên, hai bàn tay thô ráp nắm chặt lấy mặt bàn. Gân xanh nổi lên trên mu bàn tay. Vương Tú Phấn nép mình trong góc trên chiếc ghế đầu nhỏ, vừa lau nước mắt vừa không ngừng liếc nhìn chồng, trông cậy vào ông đưa ra quyết định. Tô Hà hít một hơi thật sâu rồi bước vào. Ánh mắt mọi người đồng loạt quét tới. Tô Hà, con giỏi thật đấy. Hủy hôn chưa đủ, con thấy chưa đủ mất mặt có phải không? Con khai thật đi. Sáng sớm chạy đến sân của thằng thọt nghèo đó, rốt cuộc là làm cái gì? Đi cầu thân. 3 chữ này khiến mọi người trong gian chính sững sờ. Tô Đức Tài mạnh tay đập xuống bàn. Đồ khốn nạn. Con ham gì ở nó, thầy? Con thấy anh ấy là người tốt. Người tốt sao? Nó là một thằng thọt đến miếng cơm nuôi thân còn không có. Cả làng không ai thèm đoái hoài đến nó. Con lại thấy nó là người tốt. Có phải con bị cái tên Trần Kiến Quân kia làm cho tức đến lú lẫn rồi không? Vương Tú Phấn cuối cùng cũng hoàn hồn, trong tiếng khóc đầy vẻ bực bội. Cái con nhỏ này, nếu con có chút nào, chuyện nhà họ Trần hủy thì đã hủy rồi. U sững sờ, nhưng con quay đầu lại đi tìm cái thằng sát tinh đó. Người ta đều nói nó có mạng khác người, vậy mà con còn đâm đầu vào. Lưu Thúy Hoa đứng bên cạnh thêm mắm dặm muối. Thím hai, thím đừng khóc nữa. Khóc thì có ích gì. Hôm nay chính mắt tôi thấy nó xách bột mì, bước vào cái sân đó, cửa không thèm gõ mà xông thẳng vào luôn. Thằng đàn ông bên trong còn đang cởi trần đấy. Chuyện này truyền ra ngoài, cái mặt già của nhà họ Tô chúng ta biết giấu vào đâu. Tô Mai trốn sau lưng mẹ nhỏ giọng khóc lóc. Chị Hà còn nói đó là người đàn ông chị ấy gả nữa. Câu nói này giống như một cây kim độc đâm vào. Vương Tú Phấn toàn thân run rẩy, tiếng khóc lập tức cao thêm 8 tông. Tô Hà nắm chặt nắm đấm. Cảnh tượng này cô đã liệu trước được rồi. Thầy U không đồng ý là phản ứng bản năng. Mẹ con bác dâu chọc gậy bánh xe cũng nằm trong dự tính, nhưng có những giới hạn tuyệt đối không thể nhượng bộ. Thầy U, Trần Kiến Quân là hạng người gì con đã nhìn thấu từ lâu rồi. Hắn căn bản không phải là người. Con cả qua đó chính là nhảy vào hố lửa. Tô Thần Uyên tuy bị thọt, nhưng anh ấy chịu khó làm lụng, chưa từng hại ai. Con thà gả cho một người thọt thật thà, còn hơn tuyệt đối không gả cho hạng súc sinh nửa đêm lẻn vào phòng chị dâu quá. Tô Đức Tài nổi trận lôi đình, vừa lấy bộ đồ trà trên bàn giơ cao định ném, nhưng lại khựng lại giữa không trung. Tô Tiểu Hổ từ cửa sau lẻn vào, lao thẳng tới chắn trước mặt Tô Hà. Thầy dám tác động vào chị con xem. Cơ mặt Tô Đức Tài giật liên hồi, đập mạnh bộ đồ trà xuống bàn, mạnh mẽ quay người đi, quay lưng về phía mọi người, bờ vai hơi rung động. Trong gian chính chìm vào một sự im lặng chết chóc. Tiếp đó, một tràng tiếng bước chân trầm ổn vang tới. Tô Thần Uyên bước vào gian chính. Anh đã thay một bộ đồ mới. Lưu Thúy Hoa với giọng nói thay thế bỗng chốc nghẹn lại nơi cổ họng. Vương Tú Phấn đến cả nước mắt cũng quên lau. Tô Mai vô thức vân về đuôi tóc tết bóng dầu, đôi mắt cứ nhìn chằm chằm vào người Tô Thần Uyên. Đây có lẽ là lần đầu tiên cả dân làng được nhìn thấy cái tên sát tinh này lại ăn mặc gọn gàng, chỉnh tề đến thế. Tô Thần Uyên lấy ra một chiếc hộp cũ, bên trong toàn là những tờ đại đoàn kết mệnh giá 10 đồng và tem phiếu. Tô Hà liếc mắt nhìn sơ qua, độ dày đó ít nhất cũng phải 30-40 tờ.
Ai nói chân cẳng tôi có vấn đề? Nhưng tôi là người siêng năng thạo việc, tuyệt đối nuôi nổi cô. Vợ à, đây là toàn bộ gia sản của tôi. Hôm nay mang đến làm sính lễ. Tôi muốn cưới Tô Hà. Chỉ cần Tô Thần Uyên tôi còn hơi thở, sẽ dùng cả mạng sống để bảo vệ cô ấy. Tuyệt đối không để cô ấy phải chịu ấm ức nửa phần. Sống lưng Tô Hà thoáng chốc cảm thấy tê dại. Cô cắn chặt răng hàm, mới miễn cưỡng nén được nụ cười. Người đàn ông này làm việc thật sự quá xuất sắc. Thật không biết bình thường anh ấy ăn uống đạm bạc, mà làm sao có thể lẳng lặng tích cóp được số sính lễ kinh người này. Tô Tiểu Hổ kích động vỗ đét một phát vào đùi mình. Anh rể thật là đỉnh. Trong sân không biết từ lúc nào đã chật kín dân làng đến xem náo nhiệt. Trời đất ơi, chỉ riêng chỗ tiền trên bàn đó thôi cũng đủ để xây mấy căn nhà ngói lớn rồi. Bà còn nhớ không, nhà Trần Kiến Quân lúc trước đưa bao nhiêu sính lễ không? Có 10 đồng bạc với 2 cân hồng táo hỏng đầy sâu. Chính mắt tôi nhìn thấy đấy. Mấy người đàn bà trong làng nghe xong đều chết miệng, nháy mắt ra hiệu với nhau, biểu cảm trên mặt vô cùng phong phú. Trong gian nhà chính, Lưu Thúy Hoa đứng ngay người tại chỗ, há hốc mồm, sắc mặt khó coi đến cực điểm. Thầy, lời hôm nay con để lại ở đây. Người này con nhất định phải gả, không phải vì tiền của anh ấy, mà là vì con người anh ấy đáng để gửi gắm cả đời. Tô Minh Đường thở dài một tiếng, không nổi giận cũng chẳng mắng mỏ. Đây coi như là đã gật đầu ngầm đồng ý rồi. Vương Tú Phấn nhìn chằm chằm vào số tiền trên bàn, thái độ lập tức quay ngoắt 180 độ. Vậy ngày cưới định vào khi nào? Cứ định vào đúng cái ngày cũ đi. Lời này vừa thốt ra, đám đông đứng xem ngoài cửa sổ lập tức xôn xao. Dùng đúng cái ngày mà Trần Kiến Quân đã định, để thay một chú rể mới. Chuyện như thế này ở thôn họ Tô chắc chắn là chuyện xưa nay chưa từng thấy. Mẹ con Lưu Thúy Hoa thấy không sơ múi được gì, lùi thủi trốn mắt. Đám đông đứng xem dần tản ra. Tô Hà tiễn Tô Thần Uyên ra cửa. Tô Thần Uyên, số tiền trên bàn đó anh lấy ở đâu ra vậy? Tự tôi tích góp được. Tô Thần Uyên để lại 4 chữ đó, rồi anh tiếp tục sải bước vững chãi. Bóng lưng cao lớn của anh nhanh chóng hòa vào màn đêm đậm đặc. Một gã độc thân nghèo rất mồng tơi, ăn bữa nay lo bữa mai, sao có thể để giành được mấy trăm đồng tiền mặt và nhiều tem phiếu lương thực toàn quốc như thế chứ? Trong bếp loáng thoáng truyền ra tiếng của Vương Tú Phấn, tiếng cảm giảm trầm thấp. Ông nói này, cái thằng đó dốc hết tiền túi ra làm sính lễ, còn cả nhà mình gả qua đó chẳng lẽ phải hít khí trời mà sống sao? Đàn bà các bà thì biết cái gì, mau im miệng đi. Cùng lúc đó, tại sân nhà họ Trần cách đó 3 dặm, Trần Kiến Quân đứng dưới hiên nhà với khuôn mặt xám xịt, lồng ngực phập phồng dữ dội. Tô Mai vừa chạy hớt hải tới, thở không ra hơi, đem chuyện trong nhà chính họ Tô kể lại một lượt, còn thêm mắm dặm muối. Cái thằng què chết tiệt đó mà móc ra được mấy trăm đồng á. Đúng là chuyện nực cười nhất thiên hạ. Tiền này lai lịch chắc chắn không sạch sẽ. Ngày cưới hôm đó tôi nhất định phải đích thân tới mở mang tầm mắt, xem cái thằng độc thân nghèo kiết xác đó có thể bày ra được trò chống gì cho thiên hạ xem. Người phụ nữ sau khi trọng sinh, việc đầu tiên cô làm chính là đá văng cuộc hôn nhân kiếp trước, rồi quay đầu mang theo bột mì trắng tìm sát tinh cả làng để cầu thân. Nhưng không ngờ, người đàn ông đó lại lấy ra mấy trăm đồng đại đoàn kết để làm sính lễ. Mấy trăm đồng lại còn có cả tem phiếu lương thực toàn quốc. Tiền này tuyệt đối không sạch sẽ. Buôn bán lén lút là tội bay đầu đấy. Tô Hà, cô dám làm mất mặt tôi, thì tôi sẽ khiến cô ngay cả mất thế nào cũng không biết đâu. Dưới gốc cây hòe già đầu làng, Triệu Lệ tụ tập một đám đàn bà rảnh rỗi buôn chuyện. Trần Kiến Quân ghé sát lại, trên mặt cố ý tỏ vẻ vô cùng đau xót. Thím chưa à, chuyện này không được truyền ra ngoài đâu nhé. Mọi người nghĩ xem, cái thằng Tô Thần Uyên đó bình thường lầm lũi một mình, vậy mà đùng một cái bỏ ra mấy trăm đồng đại đoàn kết với tem phiếu lương thực toàn quốc. Số tiền này sao có thể từ đường chính đạo mà ra được? Kiến Quân, ý cậu là nó đầu cơ trục lợi à? Chuyện này là bay màu như trời đấy. Con cả nhà họ Tô bị mỡ lợn che mắt rồi. Chuyện này mà để công xã bắt được thì chắc chắn cả nhà Tô Minh Đường đều phải vạ lây. Chưa đầy tàn một điếu thuốc, lời đồn này đã lan khắp đại đội họ Tô. Những dân làng vốn dĩ đang thèm muốn sính lễ nhà họ Tô, thái độ lập tức quay ngoắt. Vương Tú Phấn vừa bưng chậu nước bẩn ra đến cổng sân, đã thấy mấy bà hàng xóm ngày thường hay qua lại trông thấy bà như gặp ma, che mặt chạy biến đi. Thím Hai ơi, thím không muốn sống nữa à? Cả làng đang đồn ầm lên kia kìa, tiền của thằng què đó là do đầu cơ trục lợi ở chợ đen mà có. Thím mau đi hủy hôn đi, đừng có kéo cả nhà họ Tô chúng ta vào tù cùng, ngồi tù mục xương đấy. Tay Vương Tú Phấn run bần bật, chiếc chậu đỏ rơi xoảng xuống đất. Bác dâu, bác nói năng sằng bậy gì thế? Tôi nói bậy á, cả đại đội chuyển tay nhau hết rồi. Trụ sở đại đội sắp tới bắt người rồi kìa. Bỗng nhiên có tiếng ồn ào chuyển tới.
Trần Kiến Quân dẫn theo mấy tên du thủ du thực thường ngày hay tụ tập, chặn ngay cửa nhà họ Tô. Tô Hà, mày bước ra đây cho tao. Cán sự công xã sắp đến nơi rồi. Bây giờ mày ngoan ngoãn giao nộp số tiền đó ra, thì tao còn có thể nói đỡ cho mày vài câu trước mặt bí thư đại đội. Những lời tốt đẹp. Trên bờ tường trấn ních dân làng đang vắt vẻo xem náo nhiệt. Ánh mắt ai nấy đều đầy vẻ đề phòng. Tô Hà sải bước ra khỏi cửa, tay phải cầm một chiếc dụng cụ chọc tiết lợn vừa mới mài sáng loáng trên đá mài. Trần Kiến Quân sợ hãi lùi lại nửa bước. Tô Hà, mày muốn làm gì? Muốn hành hung giữa thanh thiên bạch nhật à? Cái lại hèn nhát đến 10 đồng cũng không móc ra nổi, mà cũng đòi ghen ăn tức ở với mấy trăm đồng trong túi người khác sao? Bản thân đã không có bản lĩnh thì chỉ biết khua môi múa mép để chứng tỏ mình tồn tại. Con mắt chó nào của mày thấy anh ấy đầu cơ trục lợi hả? Nó là một thằng què nghèo hèn, lấy đâu ra tiền? Đây chẳng phải là chuyện rành ra đó sao? Thợ mộc lý ở đầu đông làng, quanh năm nhận việc riêng làm đồ gỗ cho làng khác, mỗi năm cũng tích cóp được mấy chục đồng. Theo lý lẽ của Trần Kiến Quân mày, thì chẳng lẽ đại đội phải trói chú ấy đi tác động vật lý ngay lập tức sao? Trong đám đông, vợ thợ mộc lý sắc mặt thay đổi hẳn, vội vàng rụt người lại phía sau. Còn cả cái tem phiếu lương thực toàn quốc đó nữa. Mày tưởng cái đó là rau cải trắng ngoài chợ chắc? Cái đó chỉ dành cho những người đi công tác ngoại tỉnh, lập được công lớn cho đất nước, mới có tư cách được cấp định mức đó. Trần Kiến Quân mày, cả đời chỉ quanh quẩn nơi xó xỉnh bùn lầy này, chưa từng thấy sự đời, nên cứ ngờ ai cũng giống như mày, đều là lũ ếch ngồi đáy giếng cả. Dân làng đứng xem đưa mắt nhìn nhau. Thím Triệu và mấy bà trong làng nháy mắt với nhau. Nghe cũng có lý đấy chứ. Có khi nào Kiến Quân bị hủy hôn nên trong lòng ấm ức, nên mới cố tình tới đây để hắt nước bẩn không? Tình thế bắt đầu xoay chuyển, gió đã hoàn toàn đổi chiều. Trần Kiến Quân bị nói trúng tim đen trước mặt mọi người, mặt đỏ gay như gan lợn. Có giỏi thì bảo nó đem lai lịch số tiền đó ra ánh sáng đi. Không dám đưa ra thì nó chính là kẻ trộm. Ta sẽ lên công xã tố cáo nó ngay bây giờ. Lời vừa dứt, Tô Thần Uyên vác một con lợn rừng đi tới. Đây là giấy tờ của ban vũ trang công xã, tiền trợ cấp thương tật sau 5 năm đi lính. Mấy trăm đồng này là tiền mồ hôi nước mắt tôi đổi bằng nửa mạng sống của mình. Lai lịch này đã đủ minh bạch chưa? Cả sân bỗng chốc im phăng phắc. Mấy gã đàn ông vừa rồi còn hùa theo, trợn tròn mắt kinh ngạc, liên tục lùi lại phía sau. Trần Kiến Quân cố dặn ra hơi cuối cùng, nghiến răng gầm lên, nói mồm thì ai chẳng nói được. Mày có giỏi thì lấy chứng nhận của ban vũ trang ra đây cho mọi người xem nào. Không dám lấy ra thì chắc chắn là mày có tật giật mình rồi. Được, mày không lấy ra chứ gì. Tao lên công xã tìm cán sự bảo vệ ngay. Ngày mai đại hỉ, tao để xem mày hạ màn thế nào. Nói xong, hắn lùi thủi len qua đám đông rồi chạy mất. Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Một sĩ quan lập công hạng nhất, sao có thể quay về cái xó xỉnh nghèo nàn này là một thằng què cô độc chứ? Hắn càng nghĩ càng thấy đó là Tô Thần Uyên đang mượn oai hùm, bịa chuyện để hù dọa người khác thôi. Hắn chạy thẳng lên công xã. Chỉ cần ngày mai trong bữa tiệc, tại đám cưới yêu cầu đưa chứng nhận ra mà không có, thì tội danh đầu cơ trục lợi coi như xong đời rồi. Tô Thần Uyên, tao để xem ngày mai mày ra đi thảm hại thế nào. Đến trước ngày cưới, bên bìa rừng nhỏ sau làng, Tô Thần Uyên đưa cho Tô Hà một cuốn sổ cũ màu đỏ. Trần Kiến Quân thật sự đã đi tìm cán sự bảo vệ công xã rồi. Ngày mai trong bữa tiệc chắc chắn sẽ có một trận náo loạn. Em có sợ không? Trong bữa tiệc ngày mai, tôi sẽ khiến hắn ngay cả làm ma cũng không xong. Sáng sớm ngày hôm sau, trong sân nhà họ Tô đã vô cùng náo nhiệt. Nhà Tô Thần Uyên thì rách nát, gió lùa từ phía, nên tiệc cưới được bày ở nhà gái trước, rồi sau đó mới đón dâu về. Một tiếng động lớn vang lên, Trần Kiến Quân dẫn theo 3 người của công xã, cán sự bảo vệ công xã xông thẳng vào. Còng cái tên thành phần xấu chuyên đầu cơ trục lợi này lại cho tôi. Mọi người đừng ăn nữa. Số tiền này là tiền bẩn từ chợ đen mà có. Mọi người mà ăn là ăn cơm tủ đấy. Trong sân lập tức nhốn nháo cả lên. Trời đất ơi, người ta đến bắt người thật kìa. Chuyện hỉ lại hóa thành chuyện buồn rồi. Con cả nhà họ Tô hôm nay định làm góa phụ sao? Tên cán sự bảo vệ dẫn đầu, lấy ra một chiếc còng sắt sáng loáng, tiến thẳng về phía Tô Thần Uyên ép tới. Bắt trên tay Tô Minh Đường rơi xuống đất. Vương Tú Phấn thì bùn rùn chân tay, ngã quỵ xuống nền đất. Tô Tiểu Hồ đỏ hoe mắt, vờ lấy cái ghế băng định xông lên, nhưng bị Tô Đức Vượng giữ chặt lại. Tô Hà cầm cây cán bột đứng chắn trước mặt Tô Thần Uyên. Đồng chí Tô Hà, cản trở người thi hành công vụ là tội nặng đấy. Lệnh bắt giữ đâu? Công văn của công xã đâu? Chỉ dựa vào mấy lời nói thối tha của cái thằng du côn Trần Kiến Quân này mà các anh dám mang còng tới phá đám cưới của Tô Hà tôi sao? Các anh là cán sự khoa bảo vệ mà ngay cả quy trình tổ chức cũng không mang tới à? Từ bao giờ mà các anh trở thành chó giữ nhà cho thằng Trần Kiến Quân thế? Cái mũ tội danh này úp xuống, sắc mặt Trương cán sự lập tức biến đổi.
Trương Cán Sự, anh đừng nghe con nhỏ này ngụy biện. Nếu nó không làm chuyện khuất tất, thì bảo nó đưa chứng nhận của ban vũ trang ra đây. Chính miệng nó đã nói, số tiền này là tiền trợ cấp thương tật. Nếu không móc ra được cuốn sổ đỏ đó, thì nó chỉ là một thằng lính giả danh, cáo mượn oai hùng thôi. Tô Hà, mày có giỏi thì bảo nó lấy ra đi. Hôm nay nếu nó không đưa được cuốn sổ có dấu đỏ ra, thì tao sẽ giương mắt nhìn nó bị tiễn đi bằng kẹo đồng. Mày muốn chứng nhận chứ gì? Được, tao cho mày tọa nguyện. Tô Hà lôi một cuốn sổ đỏ cũ ra rồi ném thẳng về phía đó. Trương Cán Sự cúi đầu nhìn lướt qua, đôi mắt dần dần trợn ngược lên. Đại đội trưởng đại đội mũi nhọn, tiểu đoàn trinh sát đóng quân tại chỗ, tuyên dương anh hùng lập công hạng nhất, đặc cách hưởng trợ cấp quân nhân thương tật cách mạng hạng nhất. Ngay sau đó, anh ta giơ tay lên, chào thủ trưởng. Hai chân Trần Kiến Quân nhũn ra, ngã bệt xuống đất. Một mùi khai nồng nặc bắt đầu tỏa ra. Trần Kiến Quân, anh bị đặt vu khống anh hùng lập công hạng nhất. Bản án này, kỷ luật tổ chức nên tính thế nào đây? Tốt nhất là trong lòng anh nên tự biết đi. Trương Cán Sự, kẻ tung tin đồn nhảm gây rối đang ở ngay đây. Các anh muốn đưa hắn đi hay để hắn ở lại? Trần Kiến Quân bị đặt vô căn cứ, vu khống anh hùng lập công hạng nhất. Món nợ này, kỷ luật tổ chức sẽ xử lý thế nào? Tốt nhất là anh nên biết điều một chút. Trương Cán Sự, kẻ gây chuyện thị phi đang ở đây. Các anh định mang hắn đi hay để hắn lại đây? Trương Cán Sự vung rộng cánh tay, giáng một cái tát này lửa vào mặt Trần Kiến Quân. Thằng xúc sinh mù mắt này, dám đem danh dự quốc gia ra làm trò đùa, bôi nhọ anh hùng chiến đấu. Tao thấy mày muốn hẹo rồi. Trần Kiến Quân hoàn toàn bị đánh cho choáng váng. Trương Cán Sự không để cho hắn có cơ hội thở dốc, nhanh nhẹn tháo chiếc còng sắt bên thắt lưng ra, sải bước tiến lên phía trước, túm chặt lấy cổ áo Trần Kiến Quân. Cứu mạng với, Trương Cán Sự, anh bắt nhầm người rồi. Bắt nhầm cái gì? Mày cố ý tố cáo sai sự thật. Đây gọi là bôi nhọ anh hùng chiến đấu. Ngày đại hỷ của người ta, mày lại dẫn người đến phá hoại. Đây là tội phá hoại hôn nhân quân đội. Hai cái tội danh hẹo người này ập xuống. Mặt Trần Kiến Quân lập tức trắng bệch như giấy. Mang đi, lập tức giải về khoa bảo vệ công xã. Trả xét nghiêm ngặt cho tôi. Tô Hà, cô định đưa tôi vào đó để cải tạo sao? Đừng có mà hẹo sớm quá. Tiếng kêu thảm thiết trong tuyệt vọng của Trần Kiến Quân dần xa khuất. Trương Cán Sự cúi người xuống, cầm cuốn sổ đỏ dưới đất lên bằng cả hai tay, đi đến trước mặt Tô Thần Uyên, cái lưng khom xuống thành một góc vuông. Thủ trưởng, là do chúng tôi thiếu sót trong công việc, nghe tin lời sàm ngôn của kẻ tiểu nhân đã làm phiền đến bữa tiệc khỉ của ngài. Xin thủ trưởng cứ kỷ luật, cứ theo quy định mà làm. Người của khoa bảo vệ vừa mới đi khỏi, chiều gió trong sân nhà họ Tô lập tức thay đổi. Tôi đã bảo mà, Thần Uyên trong cái tướng này là biết làm nên nghiệp lớn rồi. Bác dâu Lưu Thúy Hoa không biết từ xó xỉnh nào chui ra, giơ tay định nắm lấy cánh tay Tô Hà. Ôi trời, cháu gái ngoan của bác. Vừa nãy bác dâu chỉ là lo lắng quá nên quẫn trí thôi. Cháu tìm được người chồng tốt thế này, đúng là tổ tiên nhà họ Tô chúng ta hiển linh rồi. Tô Hà nghiêng người né tránh bàn tay của Lưu Thúy Hoa. Chuyện này hôm nay coi như là một bài học cho mọi người. Kết cục của Trần Kiến Quân chính là gương tài liếc. Sau này, nếu kẻ nào còn dám sau lưng đặt điều nói xấu người đàn ông của tôi, thì sẽ không chỉ đơn giản là lên khoa bảo vệ uống trà đâu. Dụng cụ trong tay Tô Hà này không để năng họ hàng gì đâu. Lưu Thúy Hoa bị lời này vỗ mặt ngay trước đám đông, nghẹn họng đến mức sắc mặt xám xịt, nhưng lại chẳng dám ho hay nửa lời. Ngoài cửa bỗng có tiếng bước chân dồn dập chuyển tới. Bí thư đại đội Tô Đức Vượng thở hổn hển chen qua đám đông, đi vào trong. Thần Uyên à, chú đến muộn quá. Chuyện hôm nay là do công tác của đại đội chưa được chu đáo. Chén rượu này, chú kính cháu, để tạ lỗi với cháu. Tô Đức Vượng nói xong, ngửa cổ uống cạn chén rượu mạnh. Thần Uyên này, cái sân nát của cháu đúng là không ở nổi đâu. Ban quản trị đại đội vừa họp xong đã quyết định mảnh đất đầu đông làng, ngày mai sẽ phê duyệt cho cháu làm đất thổ cư, cả gạch ngói lẫn xà gỗ. Đại đội sẽ cử người giúp cháu dựng 2 gian nhà đất khang trang, coi như đây là tấm gương về việc hậu phương quân đội của chúng ta. Miếng bánh từ trên trời rơi xuống này làm cả sân đều sững sờ, nhưng trong lòng Tô Hà thì quá rõ ràng. Diêm Vương dễ gặp, tiểu quỷ khó chơi. Một ông bí thư đại đội chẳng việc gì phải bỏ ra cái giá hời như vậy cho một quân nhân xuất ngũ, trừ khi lão ta có việc cần nhờ vả, hoặc là sổ sách của đại đội có chỗ không minh bạch, nên mới muốn mượn oai hùng để trấn áp tình hình. Chỉ với 2 gian nhà đất mà muốn mua chuộc một anh hùng lập công hạng nhất, cái bản tính này gảy vang đến mức đại đội bên cạnh cũng nghe thấy rồi. Đám cưới kết thúc, Tô Hà không ở lại nhà ngoại lâu, vì Trần Kiến Quân đã bị bắt đi.
Nên mẹ Trần và cô chị dâu góa bộ Tần Tiểu Lan chắc chắn sẽ lồng lộn lên như chó dại để trả thù. Cô mà ở lại lúc này chỉ tổ mang họa về cho nhà đẻ. Hai người bước cao bước thấp, đi trên con đường đất gồ ghề của làng. Điều kiện ở đây kém lắm, bây giờ em hối hận vẫn còn kịp đấy. Cuộc sống là do con người tạo nên. Nhà rách cửa nát em chẳng màng. Tô Hạ em một khi đã quyết thì có đâm đầu vào tường cũng không quay lại. Kết hầu Tô Thần Uyên khẽ chuyển động mạnh. Anh siết chặt lấy bàn tay nhỏ nhắn mềm mại của cô hơn. Anh bước lên một bước, đẩy cánh cửa gỗ cũ nát đang trực chờ sụp đổ. Cứ ngỡ trong nhà sẽ là một màn tối đen như mực, không nhìn rõ mặt người. Không ngờ trên chiếc bàn vuông lại đang thắp một cặp nến hỉ long phượng đỏ rực to bằng bắp tay. Vào những năm 77, loại nến long phượng thủ công chính gốc này ở hợp tác xã mua bán ngay cả cái màu nến cũng chẳng tìm thấy. Chỉ có ở chợ đen lén lút mới thỉnh thoảng bắt gặp được. Mà giá cả thì đắt đến mức không tưởng. Người bình thường chỉ nhìn thôi cũng thấy xa xỉ rồi. Tô Thần Uyên, rốt cuộc anh còn giấu em bao nhiêu chuyện nữa đây? Sau này tôi sẽ kể dần cho em nghe. Đi vào trong phòng, Tô Hà ngả người xuống giường đất. Ôi trời, cái cổ chân của em sắp gãy rồi này. Thủ trưởng Tô à, hôm nay em phải đứng cả ngày. Đau chân quá, sống lưng Tô Thần Uyên lập tức cứng đờ. Anh vội vàng quay mặt đi chỗ khác, yết hầu khẽ nhấp nhô. Để tôi đi đun nước. Tô Hà nhìn bóng lưng cao lớn đang bỏ chạy kia mà cười đến mức hai vai run lên bần bật. Chẳng bao lâu sau, Tô Thần Uyên bưng một chiếc chậu trắng men đã chóc sơn bước vào. Anh quỳ một chân xuống rồi đặt đôi chân nhỏ nhắn của cô vào trong nước nóng. Cảm giác thoải mái ập đến. Gan của Tô Hà cũng lớn dần lên. Thủ trưởng Tô này, lúc anh cầm dụng cụ chọc tiết lợn không phải ái phong lắm sao? Sao bây giờ ngay cả nhìn em một cái anh cũng không dám thế? Tô Thần Uyên nghiến chặt răng hàm, mặt đỏ bừng như sắp nhỏ ra xì dâu đến nơi. Thôi bỏ đi. Tô Thần Uyên cuối cùng cũng không chịu nổi nữa. Anh vừa lấy cô ấn vào trong chăn vải thô. Rửa xong rồi thì ngủ đi. Để lại 4 chữ đó. Anh bưng chậu nước dưới đất định đứng dậy. Đôi lông mày lập tức nhíu chặt lại. Chỉ thấy chân phải của anh từ góc đùi trở xuống. Các cơ bắp co giật một cách không tự nhiên. Mồ hôi lạnh to như hạt đậu rịn ra trên trán. Chân anh bị làm sao thế này? Vết thương cũ thôi, không sao đâu. Ban ngày anh vác cả 100 cân thịt còn chẳng sao. Sao mới quỳ một lát mà đã tái phát rồi? Có phải do bị chèn ép nên động đến vết thương cũ không? Lúc làm nhiệm vụ cuối cùng ở biên giới, chân phải của tôi bị dính một mảnh lựu đạn. Mảnh đạn đã được lấy ra rồi. Chỉ là mỗi khi trái gió trở trời hoặc bị lạnh thì nó hơi tê cứng chút thôi. Hôm nay lại phải đứng cả ngày. Vất vả cho anh rồi, chỉ vì dính một mảnh lựu đạn mà được phê duyệt. Khoản trợ cấp thương tật hạng nhất đặc cách toàn quốc sao? Anh định lừa trẻ con 3 tuổi đấy à? Cởi giày rồi lên giường đi. 4 chữ nhẹ tênh khiến Tô Thần Uyên đứng chôn chân tại chỗ. Ngọn lửa tình vừa mới đè nén xuống lại lập tức sục sôi trong huyết quản anh một lần nữa. Để tôi ra bếp nằm tạm một đêm. Tô Thần Uyên, hôm nay cả làng đã ăn tiệc cưới của chúng ta rồi. Đêm động phòng hóa chúc mà anh lại để em nằm một mình trong cái chăn lạnh lẽo này sao? Có phải anh có vấn đề gì không? Rốt cuộc là anh có làm ăn gì được không hả? Là đàn ông thì ai cũng hiểu mấy chữ này có ý nghĩa gì. Rất nhanh sau đó, bóng nến hỉ long phượng trên bàn bắt đầu lay động dữ dội. Vợ à, tôi là đàn ông đấy. Đừng có mà đùa với lửa.